Xin chào các bạn, lại là tôi đây. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu tới các bạn một bộ phim cũ của Pháp, đó là Bill Paix năm 1981 do Bertrand Blier đạo diễn. Sẽ không có tiêu đề tiếng Anh cho bộ phim khi phát hành ở Mỹ, vì Bill Paix tiếng Pháp có nghĩa là cha dượng, dễ gây nhầm lẫn với một bộ phim khác trong thập niên 80 là The Stepfather, một bộ phim đình đám năm 1987. Khác với bộ phim kinh dị của Joseph Robin, Bill Paix kể về câu chuyện tình yêu lãng mạn giữa một người đàn ông trung niên với cô con gái riêng tuổi ten của vợ. Và sau đây chúng ta cùng xem qua cốt truyện của bộ phim. Jamie là một nghệ sĩ dương cầm, anh đang có mâu thuẫn với người vợ Martin, một người mẫu đã luống tuổi đang chán nản, vì khó có thể tiếp tục theo đuổi công việc cô mơ ước. Khi Martin bỏ nhà đi, cô vô tình đâm vào một chiếc xe tải trong một vụ tai nạn, và qua đời ngay sau đó. Sau cái chết đột ngột và tai nạn của mẹ, Marion xinh đẹp, nhất quyết ở lại với người cha dượng đang đau khổ, thay vì quay về với cha ruột của mình. Nhưng bị cha cô, Charlie, một người nghiện rượu không ưa Jamie bắt đi. Marion quay trở lại, bỏ mặc sự phản đối của cha, cô bày tỏ mong muốn được ở lại với Jamie trong căn hộ của họ, và nhận công việc trông trẻ để kiếm sống, trong khi Jamie dạy đàn piano. Marion sớm công khai thú nhận với Jamie rằng cô ấy có tình cảm với anh, và không thực sự giấu giếm việc cô ấy muốn ngủ với anh ấy. Nhưng Jamie cố gắng từ chối, vì cô còn quá trẻ tuổi. Trong một chuyến thăm bất ngờ, cha của Marion đã có lúc nhìn thấy hai người ôm hôn. Anh hỏi họ có phải đang ngoại tình không, nhưng khi Jamie phản đối, Charlie xin lỗi và bỏ đi. Trong một lần trông trẻ, Marion nhận thấy cô bé Natalie bị cúm, và chạy đến Jamie để được giúp đỡ. Jamie vay tiền để mua thuốc, và trong khi đi khám bệnh, anh đã gặp Charlotte, mẹ của Natalie. Jamie nhanh chóng quan tâm đến Charlotte, vì cô cũng là một người chơi piano điêu luyện, trong khi Marion cũng nhận ra sự không đúng đắn trong mối quan hệ của họ, và chủ động chia tay Jamie, sau đó trở về bên cha cô. Mặc dù trong tình cảm đau khổ, Jamie đến căn hộ của Charlotte để tìm Marion, nhưng lại vô tình bắt gặp Charlotte trên giường, và họ quan hệ tình dục. Natalie không hề hay biết đã vô tình nhìn thấy họ. Với kết thúc như vậy, chúng ta có thể hình dung ra rằng lịch sử có thể sẽ lặp lại. Remy rất có thể sẽ lại trở thành cha dượng một lần nữa, và tất nhiên lần này sẽ là cha dượng của cô bé Natalie. Về cơ bản, bộ phim làm chúng ta liên tưởng đến tiểu thuyết Lolita của Vladimir Nabokov. Sự khác biệt là lần này cô gái trẻ lại bị hấp dẫn bởi người đàn ông lớn tuổi, thay vì ngược lại. Và kết cục của bộ phim cũng không bi thảm như Lolita. Diễn xuất của Ariel Bast là rất xuất sắc. Cô tham gia vào bộ phim khi đang là một thiếu niên thực sự, chứ không phải là một nữ diễn viên đóng vai trẻ hơn. Cô ấy thực sự quá đẹp và trông rất thuần khiết, nhưng cô ấy không lạm dụng điều đó. Cô ấy không cố tỏ ra dễ thương và quyến rũ quá mức. Cô ấy có cách ứng xử phù hợp với thực tế trong phim theo yêu cầu của đạo diễn. Nhân vật mà cô thể hiện là một cô gái thất thường và hay thay đổi, dễ thích nhưng cũng nhanh chán. Điều này là dễ hiểu và phù hợp với lứa tuổi của cô. Trong thực tế, những cô gái mới lớn bị thu hút bởi những người đàn ông lớn tuổi không phải là điều gì đó quá lạ lẫm, khi họ bị hấp dẫn bởi sự chín chắn và trưởng thành của đối phương, điều mà những người như họ chưa có được. Trong trường ngược lại, chúng ta cũng có thể thấy điều tương tự từ việc những chàng trai trẻ bị hấp dẫn bởi những người phụ nữ lớn tuổi. Tuy nhiên, không thể lấy điều này làm biện minh cho những hành động của Marion trong phim. Việc cô quyến rũ Remy là điều hết sức sai trái và không phù hợp trong hoàn cảnh mẹ cô vừa mất và Remy còn đang đau buồn vì chuyện đó. Nhìn vào Marion, chúng ta cứ ngỡ rằng cô là một cô gái ngây thơ và yếu đuối, nhưng không hề như vậy. Cô ấy luôn chủ động tất cả mọi việc trong mối quan hệ với Remy. Thậm chí cô cũng không hề nhỏ một giọt nước mắt nào khi mẹ cô qua đời. Tôi hoàn toàn đồng cảm với nhân vật Remy của Patrick Dewar. Chúng ta thường hay nói về đạo đức, nhưng tôi dám chắc rằng bất kỳ một người đàn ông nào cũng không thể chống lại được sự cám dỗ nếu ở trong tình cảnh của anh ấy. Đặc biệt là khi nó đến từ sự chủ động của một cô gái mới lớn đẹp đến mê hồn như vậy. Ít ra Remy cũng đã cố gắng chiến đấu để kìm hãm sự quyến rũ của Marion khi ban đầu anh ấy không quan tâm đến cô, và có vẻ như anh ấy nghĩ rằng anh ấy đang làm ơn cho cô ấy khi anh ấy nhường nhịn và quan hệ tình dục với cô. Làm như đó không phải là ham muốn từ phía anh ta vậy. Patrick Dewar là một diễn viên tuyệt vời. Khi tìm hiểu thông tin về anh ấy, tôi mới biết rằng anh ấy đã qua đời ngay sau khi bộ phim này ra mắt được một năm. Đây thật sự là một điều vô cùng đáng tiếc. Tôi thực sự thích vẻ lãng tử và sự tử tế nhẹ nhàng của anh ta trong bộ phim. Đây là một bộ phim đẹp mắt và thực sự đáng xem nếu như bạn không cảm thấy phiền hà trước một vài cảnh khỏa thân của Ariel Bast. Ok, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.